Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 156, sau khi đi tới đàn cổ Chí Tôn, Thạch Hạo đã bị đám người của Hỏa Vân Động và Yêu Long Đạo Môn chèn ép. Thế nên, anh ấy ngay lập tức đã liền ra tay lấy mạng một tên người của Hỏa Vân Động. Sau đó, lạnh lùng tiến về phía trước, Thạch Hạo khiến nữ nhân người của Yêu Long Đạo Môn run sợ, lập tức lùi lại, trên miệng không ngừng lắp bắp khinh thường tội huyết. Thế nhưng, Thạch Hạo chẳng thèm đáp lại, cứ lạnh lùng bước tới. Thế vậy, nữ nhân kia liều mạng, cô ta phóng người lên, cây roi trên tay liền quất xuống. Đối diện với nó, Thạch Hạo chỉ hừ nhẹ, một đòn tung ra lập tức xuyên qua người đối thủ, khiến cô ta lập tức bỏ mạng. Thế thế, những người ở phía sau vui sướng, họ biết người thiếu niên trước mắt chắc chắn sẽ giúp họ rửa hận trong lòng. Còn Thạch Hạo đứng trước lối đi vào đàn cổ Chí Tôn, thanh âm vang lên nói: "Có ta ở đây, Yêu Long Đạo Môn, Hỏa Vân Động, ai dám tới gần đều phải bỏ mạng." Thế thế, đám người của Yêu Long Đạo Môn liền xuất hiện, lao về phía trước công kích Thạch Hạo. Đáng tiếc, chiếm mâu trong tay Thạch Hạo xuất hiện. Ngay lập tức, anh ấy liền lao về phía trước cầm chiếm mâu cắt qua người đối thủ. Sau đó, thân thể phóng lên không trung, lôi điện kinh người tỏa ra. Lấy sức mạnh kinh người, Thạch Hạo liền đập thẳng xuống mặt đất, làm một vụ nổ kinh người bạo phát, toàn bộ người của Yêu Long Đạo Môn bỏ mạng. Không lâu sau, ở bên ngoài, đám thiên thần của Yêu Long Đạo Môn và Hỏa Vân Động thấy người của mình trở ra hàng loạt thì vô cùng tức giận. Còn Thạch Hạo, sau khi lấy mạng đám người kia, anh ấy cứ thế tiến về phía trước, hướng đến đỉnh của đàn cổ Chí Tôn và đoạt lấy Chí Tôn dịch. Thế nhưng, vừa bước tới phía trước được một đoạn thì bất chợt, trước mặt Thạch Hạo lại xuất hiện một bức tường lửa ngăn anh ấy lại. Sau đó, từ trên tế đàn kia, vài bóng người xuất hiện rồi tế ra bảo cụ. Nhất thời, từ trên trời cao, một con chu tước đỏ rực đánh về phía trước. Thế vậy, Thạch Hạo liền xuất ra một bàn chắn cản lại một đòn công kích mà con chu tước với sức nóng kinh người kia đánh tới. Sau đó, từng cây sen vàng xuất hiện, thứ này cắm rễ trong hư không, ngăn lại ngọn lửa của chu tước và phá tan nó. Chứng kiến chuyện này, lại thêm một tên ra tay, bảo cụ liền phát sáng, một con chân long vàng rực liền hiện ra rồi lao về phía Thạch Hạo. Thế nhưng vẫn như cũ, Thạch Hạo lạnh lùng, anh ấy liền cầm ra pháp khí đánh tan hư ảnh chân long, khiến nó tan biến trong hư không. Cứ thế lần lượt, từng người một, hệ ai đánh tới, bọn họ liền bị Thạch Hạo phá tan bảo cụ. Lấy sen vàng đại đạo bao phủ lấy cơ thể, anh ấy cứ thế một đường tiến về phía trước, không ngán bất cứ đối thủ nào. Tuy nhiên, khi Thạch Hạo tiếp tục bước lên thì trời cao bỗng xuất hiện dị tượng. Nhất thời, trên đầu Thạch Hạo xuất hiện một luồng uy áp ép tới, một màu xanh lan tràn như khuấy đảo cả bầu trời trước mắt. Thế thế, một vài người rỉ tai nhau nói, không hổ là Lục Quan Vương, bản thân không xuất hiện nhưng lại có thủ đoạn như vậy, đời sau tội huyết gặp nguy rồi. Lời nói của đám người này vừa dứt, ở giữa hư không lại xuất hiện biến hóa. Nhất thời, 6 loại bảo cụ lơ lửng giữa trời xoay tròn quanh vũng xoáy trên cao. Nhìn thấy chuyện này, không ít người kinh ngạc thốt lên nói: "Trời ơi, đây còn không phải là vòng lục đạo chí tôn của Ninh Xuyên sao?" Nghe vậy, Thạch Hạo nhíu mày, ánh mắt anh ấy liền chăm chú nhìn về phía trước. Không lâu sau, 6 loại bảo cụ kia bất chợt hóa thành một chiếc vòng. Sau đó, chiếc vòng kia lóe sáng, hư ảnh của Ninh Xuyên trên tay đeo chiếc vòng lục đạo chí tôn lạnh lùng hiện ra giữa không trung. Nhìn thấy hư ảnh này, ánh mắt Thạch Hạo có chút mơ hồ. Sau đó, thân hình điềm phóng lên trời cao và lẳng lặng đứng đó. Còn hư ảnh kia không nói một lời nào, thân thể khẽ động, ngay lập tức hắn ta liền huyễn hóa ra phù văn quanh cơ thể mình. Sau đó, bàn tay khẽ động, hắn ta liền đánh ra 6 loại bảo cụ, phóng thẳng về phía Thạch Hạo và công kích anh ấy. Đối diện với nó, sen vàng đại đạo tạo thành một tầng phòng ngự, liền bao phủ lấy cơ thể Thạch Hạo, mạnh mẽ ngăn lại 6 loại bảo cụ kia đánh tới. Giữa không trung, một cảnh tượng kinh khủng xuất hiện, 6 loại bảo cụ nhanh chóng biến đổi, một chiếc vòng tay khổng lồ hiện ra, liên kết 6 loại bảo cụ lại và bao vây lấy Thạch Hạo ở bên trong. Cứ thế, một luồng sức mạnh kinh người từ 6 loại bảo cụ ép về phía Thạch Hạo ở giữa trung tâm, làm anh ấy phải chống đỡ hết sức vất vả. Sau một hồi, bàn tay Thạch Hạo khẽ động, bên ngoài không trung liền xuất hiện một thanh chiến mâu bay ra rồi đâm thẳng vào chiếc vòng kia. Trong khoảnh khắc va chạm, nơi đây lóe lên từng tia lửa điện do ma sát tạo thành, cảnh tượng là cực kỳ kinh người. Cuối cùng, chiến mâu với sức mạnh kinh người bạo phát, Thạch Hạo liền điều khiển nó phóng về phía hư ảnh Ninh Xuyên ở phía trước. Trong khoảnh khắc đó, hư ảnh Ninh Xuyên bị Thạch Hạo xuyên qua, cứ thế tan biến trong hư không, còn 6 loại bảo cụ nó cũng liền tan rã. Thế nhưng, dị tượng trên trời cao kia vẫn tỏa ra uy áp ép xuống. Thế vậy, sau lưng hai cánh khẽ động, tòa động tiên khổng lồ sáng lên, Thạch Hạo cứ thế đứng lặng lẽ ở đó. Cuối cùng, trên người bạo phát ra một luồng lôi điện mạnh mẽ, Thạch Hạo quát lớn nói: "Cứ thăm dò đi, sau khi tiến vào tiên cổ, ta ắt sẽ diệt ngươi." Đến đây thì hết tập 157 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.